Căng thẳng giữa Úc và Trung Quốc dự đoán sẽ lại một phen sóng gió khi phát hiện tàu do thám Trung Quốc trong vùng đặc quyền kinh tế của mình. Úc vẫn thản nhiên tuyên bố sẽ thận trọng nhưng cũng luôn sẵn sàng tiếp đón. Quan hệ Mỹ-Đức có bước tiến mới. Tổng thống Mỹ gặp Thủ tướng Đức, hy vọng phá băng quan hệ song phương. Cùng lúc đó, Iran tuyên bố có thể làm giàu urani đến mức 90% nếu cần. Các thông tin liên quan đến đại dịch. Dịch bệnh diễn biến căng thẳng, WHO tuyên bố thế giới sắp hứng chịu làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ 3. Úc phong tỏa khẩn cấp toàn bang Victoria trong 5 ngày. Các thông tin đáng chú ý khác, Trung Quốc công bố nguyên nhân tháp chọc trời Seoul Plaza rung lắc 2 tháng trước. Liên Hiệp Quốc cho biết do đại dịch gần 23 triệu trẻ em không được tiêm chủng định kỳ. Các nhóm nhân quyền kêu gọi Nhật Bản hủy dự án bất động sản ở Myanmar. Hơn 10.000 loài động vật thực vật tại Amazon có nguy cơ tuyệt chủng. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Chào mừng quý vị cùng đến với bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Kính thưa quý vị, theo tờ South China Morning Post, trong bối cảnh tàu do thám Tianguan-Xin đang xuất hiện trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Úc, thì một số người dân và giới quan sát tỏ ra khá lo lắng, nhưng giới chức Úc thì không. Bộ Quốc phòng Úc hé lộ đã lên kế hoạch tiếp đón tàu Trung Quốc, thậm chí Thủ tướng Scott Morrison lên tiếng với báo giới rằng Úc cũng rất cảnh giác trước vị khách không mời này, nhưng khẳng định con tàu có quyền đi vào EEZ. Vào ngày 14 tháng 7, trong cuộc phỏng vấn với một tờ báo địa phương, Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết chính quyền của ông đang rất cảnh giác trước sự xuất hiện của tàu Tianguan-Xin đến từ Trung Quốc. Nhưng ông cũng cho biết thêm, con tàu có quyền đi vào EEZ. Ông khẳng định vẫn luôn theo dõi sát sao việc này. Đây không phải là lần đầu tiên tàu do thám Trung Quốc đến EEZ của Úc để thu thập thông tin tình báo từ cuộc tập trận Talisman Sabre. Các tàu Trung Quốc đã từng đến đây vào các năm 2017 và 2019, theo truyền thông nước Úc. Cuộc tập trận năm nay có sự tham gia của hơn 17.000 binh sĩ đến từ Úc, Mỹ, Nhật Bản, Canada, Hàn Quốc và New Zealand. Các hoạt động đầu tiên đã bắt đầu vào hôm 14 tháng 7 và dự kiến kéo dài đến hết ngày 31 tháng 7. Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cho biết Canberra không bất ngờ vì sự xuất hiện của tàu do thám Trung Quốc và đã theo dõi nó nhiều ngày qua, thậm chí còn nhấn mạnh là sẽ tiếp đón con tàu này. Vào thứ Năm 15 tháng 7 vừa qua, thì Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đến Nhà Trắng và có cuộc hội đàm trực tiếp với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Cuộc gặp mang hy vọng hàn gắn lại mối quan hệ đã rạn nứt nặng nề dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Mỹ và Đức là những đồng minh quan trọng của NATO, nhưng đang mâu thuẫn vì loạt các vấn đề khó khăn, bao gồm dự án Nord Stream 2 được xây dựng từ Nga đến Đức ở dưới biển Baltic, mà Washington lo ngại sẽ làm tăng sự phụ thuộc của châu Âu vào khí đốt của Nga. Mở đầu cuộc gặp kéo dài hơn 1 giờ, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết: "Thật vui khi được chào đón Thủ tướng Merkel trở lại Nhà Trắng. Bà ấy đã ở phòng bầu dục nhiều lần. Tôi coi bà ấy như một người bạn thân và là một người bạn tuyệt vời đối với nước Mỹ. Chúng tôi đã gặp nhau tại G7 và sau đó gặp nhau tại cuộc họp NATO. Và hôm nay chúng tôi đang ở đây để nói về việc thúc đẩy mối quan hệ bền chặt hơn nữa giữa Mỹ và Đức. Chúng tôi có một chương trình nghị sự khá chi tiết ở phía trước." Trong khi đó, Thủ tướng Merkel, lãnh đạo châu Âu đầu tiên đến thăm ông Biden tại Nhà Trắng, bày tỏ coi trọng mối quan hệ này. "Vâng, cảm ơn Ngài Tổng thống, cảm ơn ông rất nhiều vì đã mời tôi đến đây. Tôi rất vui, hôm nay tôi có mặt ở đây để nói về quan hệ song phương. Bên cạnh đó, hai nước cũng sẽ thảo luận và giải quyết các vấn đề liên quan đến các nước láng giềng, các vấn đề địa chính trị sẽ có trong chương trình nghị sự của chúng ta. Tôi đánh giá cao tình hữu nghị với Mỹ." Theo các quan chức hai nước, hai nhà lãnh đạo Mỹ-Đức thảo luận về những mối đe dọa đối với nền dân chủ trên khắp thế giới, các vụ Nga tấn công mạng và xâm lược lãnh thổ ở Đông Âu, cũng như việc Trung Quốc thúc đẩy thống trị các công nghệ tiên tiến, chấm dứt đại dịch COVID-19 và kiềm chế biến đổi khí hậu. Cũng trong cuộc gặp, Tổng thống Biden đã bày tỏ quan ngại với Thủ tướng Đức Angela Merkel về dự án dòng chảy phương Bắc 2, xây dựng đường ống dẫn khí đốt tự nhiên từ Nga sang châu Âu. Thái độ vốn đã được các nhà phân tích dự đoán trước khi diễn ra cuộc gặp. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo đã cùng đồng ý rằng Nga không nên sử dụng nguồn năng lượng làm vũ khí chống lại các nước láng giềng. Cùng lúc đó, theo hãng thông tấn MERS phát biểu trong cuộc họp nội các, thì Tổng thống Rouhani cho biết Tổ chức Năng lượng Nguyên tử của Iran có thể làm giàu urani có độ tinh khiết lên tới 20%, 60% và thậm chí 90% trong trường hợp cần thiết.
Thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Iran và nhóm B5-1, còn gọi là Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA, quy định Iran làm giàu uranium ở mức độ 3,67%. Tuy nhiên, kể từ khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận và tái áp đặt trừng phạt Iran năm 2018, Tehran đã dần thu hẹp các cam kết của mình trong thỏa thuận. Cho đến nay, Iran đã làm giàu uranium lên tới độ tinh khiết 60%. Và mới đây, phát biểu trong cuộc họp nội các, Tổng thống Rouhani cho biết Tổ chức Năng lượng Nguyên tử của Iran có thể làm giàu uranium có độ tinh khiết lên tới 20%, 60% và thậm chí 90% trong trường hợp cần. Tuần trước, Bộ Ngoại giao Iran trấn an dư luận quốc tế rằng Tehran làm giàu uranium lên mức tinh khiết 20% chỉ dành cho các mục đích hòa bình, đồng thời khẳng định nước Cộng hòa Hồi giáo sẽ đảo ngược những bước đi hạt nhân nếu Mỹ dỡ bỏ các biện pháp phong tỏa. Chuyển sang một số thông tin liên quan đến đại dịch Covid-19, thưa quý vị. Vừa qua, thì kênh truyền hình RT dẫn lời Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus rằng số bệnh nhân mắc Covid-19 trên toàn cầu đã tăng suốt 4 tuần liên tiếp vừa qua, với biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 đang hiện diện tại 111 quốc gia và số ca tử vong tiếp tục tăng lên sau 10 tuần liên tiếp suy giảm. Phát biểu trước Ủy ban khẩn cấp của WHO về đại dịch Covid-19, ông Tedros cho biết biến thể Delta đang được châm ngòi nổ bởi sự nới lỏng các biện pháp hạn chế cũng như việc triển khai không nhất quán các biện pháp y tế công cộng. Virus SARS-CoV-2 đã cướp đi sinh mạng của hơn 4 triệu người trên thế giới và người đứng đầu WHO nhận thấy biến thể Delta đang trở thành chủng virus thống trị toàn cầu. Thêm vào đó, thì ông cho rằng việc không được tiếp cận với vaccine đã khiến cho phần lớn dân số thế giới dễ bị nhiễm virus. Trong khi một số quốc gia có nguồn cung cấp vaccine dồi dào đã dỡ bỏ các hạn chế về giãn cách xã hội và mở cửa trở lại, thì nhiều quốc gia vẫn chưa nhận được bất kỳ liều vaccine Covid-19 nào và đa số các nước hiện không có đủ vaccine để dùng. Do đó mà WHO cảnh báo đại dịch Covid-19 đã bước vào giai đoạn đầu của làn sóng thứ 3, có thể phá vỡ các bước tiến mà việc tiêm chủng vaccine đạt được. Tại Úc vào ngày 15 tháng 7 vừa qua, thì chính quyền bang Victoria, bang đông dân thứ hai của nước này, đã công bố lệnh phong tỏa khẩn cấp trên toàn bang trong 5 ngày, bắt đầu từ nửa đêm cùng ngày để ngăn chặn việc bùng phát dịch Covid-19 do sự lây lan của biến thể Delta. Trong chiều cùng ngày, thì bang Victoria đã ghi nhận thêm 2 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng, đưa tổng số ca nhiễm ở đây lên 18 ca chỉ trong 2 ngày qua. Thủ hiến bang Victoria Daniel Andrews nêu rõ chính quyền bang không còn lựa chọn nào khác để ngăn chặn tốc độ lây lan của biến thể Delta. Với lệnh phong tỏa này, đây là lần thứ 5 kể từ khi đại dịch bùng phát và lần thứ 3 trong năm nay, bang này phải áp dụng lệnh phong tỏa diện rộng. Tính đến nay, đã có tới hàng chục địa điểm được coi là nguồn lây bệnh ở Melbourne, thành phố lớn thứ hai của Úc, trong đó có trung tâm thương mại, sân vận động nổi tiếng Melbourne Cricket Ground, sau khi diễn ra trận thi đấu bóng đá với sự tham dự của hàng ngàn người. Còn tại Nhật Bản, vào ngày 14 tháng 7 vừa qua, Ban tổ chức Thế vận hội Tokyo cho biết một vận động viên nước ngoài vừa có kết quả dương tính với Covid-19, tuy nhiên không tiết lộ người đó thuộc đội tuyển đến từ quốc gia nào. Ban tổ chức cho biết thêm rằng một quan chức từ nước ngoài và 4 người Nhật Bản khác cũng vừa có kết quả dương tính. Kết quả này nâng tổng số ca nhiễm liên quan đến sự kiện này lên 4 người nước ngoài và 22 người Nhật Bản, tính từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 7. Olympic Tokyo là thế vận hội mùa hè đầu tiên được tổ chức trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang lây lan trên khắp thế giới. Vì vậy mà các nhà tổ chức đang phải đối mặt với các thách thức vô cùng lớn để đảm bảo thành công cho sự kiện thể thao này. Vào thứ Năm 15 tháng 7, thì Tây Ban Nha đã tổ chức một buổi lễ với sự tham gia của khoảng 700 người để bày tỏ lòng kính trọng đối với các nhân viên y tế tuyến đầu, những người đã hy sinh trong cuộc chiến chống lại Covid-19. Sự kiện được dẫn dắt bởi nhà vua Tây Ban Nha Felipe tại cung điện Hoàng gia Madrid. Sau khi chào các chính trị gia, vua Philip đã đặt một vòng hoa với lá cờ Tây Ban Nha bên cạnh ngọn lửa để tưởng nhớ những y bác sĩ đã hy sinh trong cuộc chiến chống đại dịch bệnh. Chúng tôi muốn thể hiện sự tôn trọng, ghi nhận và ngưỡng mộ sâu sắc đối với các nhân viên y tế, những người mà ngay từ đầu cuộc khủng hoảng đã làm việc không mệt mỏi với quyết tâm và sự tận tụy tuyệt đối để cố gắng ngăn chặn dịch bệnh, mà vào thời điểm đó chúng tôi chưa có thuốc điều trị hoặc vaccine. Vua Philip đã truy tặng bằng khen dân sự cho hơn 100 nhân viên y tế đã mất ở Tây Ban Nha khi chiến đấu với đại dịch. Tính đến ngày thứ Tư 14 tháng 7, Tây Ban Nha có tỷ lệ lây nhiễm trong 14 ngày trên toàn quốc đạt gần 470 ca trên 100.000 người, tăng so với một ngày trước đó. Trong số những người từ 20 đến 29 tuổi, con số đó là 1.509 trên 100.000 người. Mặc dù số ca nhiễm đang tăng đều đặn, nhưng số ca tử vong hàng ngày vẫn được duy trì ở mức thấp.
Cũng liên quan đến tác động của dịch bệnh thì vừa qua Liên Hiệp Quốc cho biết gần 23 triệu trẻ em đã bỏ lỡ việc tiêm chủng định kỳ vào năm ngoái do đại dịch Covid-19. Đây là con số cao nhất trong hơn một thập kỷ, làm tăng nguy cơ bùng phát dịch sởi, bại liệt và các bệnh nguy hiểm khác. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh sởi, một trong những căn bệnh dễ lây lan nhất thế giới, có thể gây tử vong cho trẻ em dưới 5 tuổi, đặc biệt là ở các nước châu Phi và châu Á có hệ thống y tế yếu kém. Trong khi đó, bệnh bại liệt có thể khiến một đứa trẻ bị tê liệt suốt đời. 10 quốc gia, dẫn đầu là Ấn Độ và Nigeria, chiếm phần lớn trong số 22,7 triệu trẻ em chưa được tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu, uốn ván và ho gà vào năm 2020, nhiều hơn 3,7 triệu so với năm 2019 và nhiều nhất kể từ năm 2009. Báo cáo cho biết thêm các đợt bùng phát dịch sởi lớn và gây rối loạn đã được ghi nhận tại các điểm nóng bao gồm Afghanistan, Mali, Somalia và Yemen. Khoảng 22,3 triệu trẻ em đã bỏ lỡ liều vaccine sởi đầu tiên vào năm ngoái. Theo Liên Hiệp Quốc, đại dịch Covid-19 đã dẫn đến sự thất bại lớn trong việc tiêm chủng ở trẻ em, đưa thế giới trở lại hơn một thập kỷ. Liên quan đến tác động của chính biến tại Myanmar, vào thứ Năm 15 tháng 7, các nhóm nhân quyền đã kêu gọi Nhật Bản hủy bỏ một dự án bất động sản liên quan đến Bộ Quốc phòng Myanmar vì cho rằng dự án này có liên quan đến quân đội. Lực lượng đã tiến hành một cuộc đàn áp vô tội vạ, khiến nhiều người thiệt mạng kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Trước đó, Reuters đưa tin rằng các công ty tư nhân của Nhật Bản và một thực thể nhà nước đang tham gia vào việc phát triển khách sạn và văn phòng giá trị hàng triệu đô la Mỹ trên khu đất thuộc sở hữu của Bộ Quốc phòng Myanmar. Các nhóm nhân quyền cho biết Nhật Bản đã thất bại trong việc đánh giá rủi ro liên quan đến hoạt động kinh doanh ở Myanmar. Các nhóm nhân quyền cho biết thông qua việc thanh toán tiền thuê, dự án E-Complex mang lại lợi ích cho Bộ Quốc phòng Myanmar, cơ quan được quân đội kiểm soát theo hiến pháp của đất nước. Các viên chức chính phủ và công ty Nhật Bản cho biết họ nghĩ rằng tiền thuê do một bên trung gian trả cuối cùng sẽ thuộc về chính phủ Myanmar, chứ không phải quân đội. Chuyển sang một số thông tin khác, thưa quý vị, sau 2 tháng kiểm tra và thử nghiệm, mới đây thì các điều tra viên thành phố Thâm Quyến, tỉnh Quảng Đông loại trừ các yếu tố như tàu điện ngầm chạy bên dưới tòa nhà, độ rung do các thiết bị điều hòa không khí và các dự án xây dựng gần đó gây ra sự rung lắc tháp Seq Plaza. Nguyên nhân được các nhà điều tra đưa ra là do cộng hưởng dòng xoáy do 2 cột trên đỉnh tháp Seq Plaza. Theo kết quả điều tra chính thức từ các điều tra viên thành phố Thâm Quyến, tỉnh Quảng Đông, rung chấn của tòa nhà Seq Plaza là sự kết hợp của cộng hưởng dòng xoáy do các cột anten trên đỉnh tòa nhà gây ra và những thay đổi trong đặc tính động của tòa nhà. Kết quả điều tra được đưa ra gần 2 tháng sau khi tòa nhà chọc trời cao 350 m rung lắc hôm 18 tháng 5, khiến giới chức phải sơ tán hàng ngàn người. Tòa nhà đã bị đóng cửa để kiểm tra an toàn sau khi xuất hiện thêm nhiều rung chấn những ngày tiếp theo. Các nhà điều tra đã thực hiện 63 bài kiểm tra độ rung, cho thấy tòa tháp chịu tác động uốn và xoắn khi các cột anten trên đỉnh rung ở tần số 2,12 Hz. Nhóm chuyên gia xác nhận tòa nhà đã chịu nhiều hư hại tích lũy trong 2 thập kỷ qua, đặc biệt ở các tầng kết nối với cột anten trên mái nhà. Tuy nhiên, chuyên gia nhấn mạnh thiệt hại đó không ảnh hưởng đến an toàn chung của tòa nhà. Dựa trên kết luận, họ đề xuất kế hoạch cải tạo gồm 2 hướng: dỡ bỏ 2 cột anten lớn trên mái nhà và sửa chữa các khu vực bị hư hại. Sau khi dỡ bỏ cột anten, Seq Plaza sẽ giảm độ cao xuống còn 292 m và không còn nằm trong số 10 tòa nhà cao nhất thành phố. Vào đêm thứ Tư 14 tháng 7 vừa qua, cảnh sát Đức cho biết mưa lớn và lũ lụt kinh hoàng đã đánh sập 6 ngôi nhà ở bang Rhineland-Palatinate, miền Tây nước Đức, khiến cho ít nhất 30 người mất tích cùng nhiều người mắc kẹt trên các mái nhà. Ít nhất 11 người khác đã được báo cáo thiệt mạng. 4 người được báo cáo đã chết ở quận Howeler thuộc bang Rhineland-Palatinate, trong đó 2 lính cứu hỏa bị chết đuối. Chính quyền đã triển khai quân đội để giúp đỡ những cư dân mắc kẹt từ tối ngày 14 tháng 7. Người phát ngôn của cảnh sát Copeland cho biết họ hiện chưa rõ số người trên các mái nhà cần được giải cứu. Có rất nhiều nơi mà đội cứu hỏa và nhân viên cứu hộ cần được triển khai tiếp cận. Vì vậy, cảnh sát hiện chưa thể tính được chính xác số người thiệt mạng và bị thương vì các biện pháp cứu hộ vẫn đang được tiếp tục. Trước đó, mưa lớn đã trút xuống miền Tây nước Đức khiến hệ thống đê ven gần các con sông ở địa phương bị vỡ, gây ngập lụt khu vực dẫn đến thiệt hại lớn về tài sản và khiến hàng loạt người phải sơ tán. Một số đường cao tốc đã bị phong tỏa. Quận Vulkanevo của Rhineland-Palatinate đã buộc phải ban bố tình trạng khẩn cấp vì một số khu vực không thể tiếp cận do mưa xối xả.
Cũng trong ngày 14 tháng 7 vừa qua, thì hàng ngàn người Bolivia đã đổ xuống đường với nhiều khẩu hiệu và biểu tượng, trong đó có cả người bản địa da đỏ. Họ yêu cầu Mỹ và Liên Hiệp Quốc gỡ bỏ các biện pháp cấm vận với Cuba, vốn đang làm cho hòn đảo ở Caribe này gặp muôn vàn khó khăn, nhất là dưới tác động của Covid-19 như hiện nay. Thời gian vừa qua, tình trạng khủng hoảng kinh tế và thiếu thốn hàng hóa ở Cuba đã trở nên ngày càng trầm trọng, khiến cho nhiều cuộc biểu tình đã nổ ra ở thủ đô La Habana và các đô thị lớn khác. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do ảnh hưởng của Covid-19 cũng như tình trạng cấm vận, khiến đảo quốc không thể tiếp cận các nguồn nhu yếu phẩm cần thiết. Dưới thời Tổng thống Obama, lệnh cấm vận của Mỹ với Cuba đã được nới lỏng, tuy nhiên lại bị siết chặt dưới thời Tổng thống Donald Trump. Hiện nay, do tình hình kinh tế ở Cuba đang gặp khó khăn, nhiều tiếng nói kêu gọi chính quyền của Tổng thống Joe Biden nên quay lại các chính sách như dưới thời ông Obama. Khi đó, Tổng thống Joe Biden hiện tại cũng đang làm phó tổng thống. Những cuộc biểu tình cộng với các khó khăn kinh tế hiện nay được xem là bài thử khó khăn nhất cho Chủ tịch Cuba Díaz-Canel khi ông mới tiếp nhận chức vụ từ người tiền nhiệm là cựu Chủ tịch Raúl Castro. Ông Díaz-Canel là người đầu tiên không phải gia đình cố Chủ tịch Fidel Castro điều hành Cuba từ năm 1959. Hãng tin Reuters đưa tin ông Giancarlo Vitali, thuyền trưởng người Nga của con tàu chở hàng MV Express, đã phải ra hầu tòa ở thủ đô Colombo, Sri Lanka. Ông Vitali cùng 15 người khác bao gồm kỹ sư trưởng và phó kỹ sư trưởng đang đối mặt với cáo buộc gây nên thảm họa môi trường nghiêm trọng nhất tại Sri Lanka sau khi con tàu MV Express bốc cháy và chìm ở ngoài khơi bờ biển phía tây của nước này vào cuối tháng 5 vừa qua. Ông Vitali trước đó đã được tại ngoại và cấm xuất cảnh trong lúc chờ phiên tòa diễn ra. Tàu MV Express Pearl được đăng ký tại Singapore chở 1.486 container, trong đó có 25 tấn axit nitric cùng với các hóa chất và mỹ phẩm khác, đã neo đậu ngoài khơi Colombo trước khi ngọn lửa bùng lên sau một vụ nổ vào ngày 20 tháng 5. Tiếp theo là một số thông tin về môi trường, thưa quý vị. Theo nội dung bản thảo một báo cáo quan trọng của Hội đồng Khoa học Science Panel for the Amazon SPA được công bố vào ngày 14 tháng 7 vừa qua, thì hiện nay có hơn 10.000 loài thực vật và động vật có nguy cơ tuyệt chủng cao do rừng nhiệt đới Amazon bị tàn phá, và 35% trong số này đã bị chặt phá hoặc đang suy thoái. Báo cáo này được tổng hợp từ các nghiên cứu về rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới do 200 khoa học gia trên toàn cầu thực hiện. Đây là báo cáo đánh giá chi tiết nhất về tình trạng rừng Amazon cho đến nay, đồng thời nêu bật vai trò quan trọng của Amazon đối với khí hậu toàn cầu, cũng như chỉ ra những nguy cơ tiềm tàng mà trái đất đang phải chịu đựng. Đến nay, khoảng 18% diện tích rừng Amazon đã bị phá, chủ yếu là do hoạt động nông nghiệp cũng như khai thác gỗ trái phép. Ngoài ra, khoảng 17% diện tích tại đây đang ở trong tình trạng suy thoái. Vừa qua, thì chính phủ Mexico đã công bố các biện pháp mới nhằm bảo vệ loài cá heo vaquita đang bị đe dọa nghiêm trọng. Đây là loài động vật biển có vú quý hiếm nhất trên thế giới. Từ lâu thì Mexico đối mặt với áp lực phải hành động mạnh mẽ hơn nữa để bảo vệ vaquita, loài cá heo nhỏ nhất thế giới và được mệnh danh là gấu trúc đại dương vì có điểm đặc trưng là vòng tròn màu đen quanh mắt. Các nhà bảo tồn học ước tính hiện chỉ còn 10 con cá heo vaquita tồn tại trong tự nhiên. Chính phủ Mexico đã công bố các biện pháp mới nhằm bảo vệ loài cá heo vaquita đang bị đe dọa nghiêm trọng. Đây là loại động vật biển có vú quý hiếm nhất thế giới. Theo Ủy ban nuôi trồng thủy sản và nghề cá quốc gia Mexico, các quy định mới nhằm nâng cao quyền theo dõi và giám sát hoạt động đánh bắt cá tại phía bắc vùng vịnh California, nơi duy nhất trên trái đất này có loài cá heo vaquita sinh sống. Theo đó, sẽ hạn chế một phần hoặc cấm toàn bộ các tàu đánh cá hoạt động ở khu bảo tồn cá heo vaquita trên vịnh California trong tối đa 1 tháng. Các bộ liên quan phối hợp với lực lượng hải quân sẽ thảo luận và đưa ra quyết định cuối cùng về việc này. Ủy ban này cũng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ vùng lõi khu bảo tồn, nơi tất cả các hoạt động đánh bắt cá mang tính thương mại đều bị cấm. Loài cá heo này đang đứng trước bờ vực tuyệt chủng do nạn đánh bắt trái phép trên vịnh California. Các đối tượng này cũng sẽ sử dụng lưới để đánh bắt một loài có nguy cơ tuyệt chủng khác là cá Totaba. Bóng cá Totaba được coi là một đặc sản ở Trung Quốc và có giá lên tới 20.000 đô la Mỹ trên thị trường chợ đen. Theo truyền thông địa phương, tình trạng lũ lụt và lở đất do mưa lớn gây ra ở khu vực bờ Biển Đen, Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến ít nhất 2 người thiệt mạng và 3 người khác mất tích, thưa quý vị. Mới đây, Cơ quan Quản lý Thảm họa và Tình trạng Khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ thông báo các trận lở đất sau trận mưa như trút nước ở tỉnh Tray, đông bắc nước này vào chiều thứ Tư ngày 14 tháng 7 vừa qua đã khiến nhiều tòa nhà bị phá hủy và gây ra thiệt hại vô cùng nặng nề tại nhiều nơi trong khu vực. Từ đống đổ nát, đội cứu hộ đã tìm thấy 2 thi thể và vẫn đang tiếp tục nhanh chóng triển khai các công tác tìm kiếm 3 người còn đang mất tích.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ Süleyman Soylu đã ngay lập tức tới các khu vực bị ảnh hưởng để thị sát và xem xét tình hình cũng như những thiệt hại do thiên tai gây ra. Trong khi đó, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cũng quyết định giải ngân gần 600.000 đô la Mỹ nhằm hỗ trợ công tác cứu hộ cũng như giúp đỡ người dân ở những nơi bị ảnh hưởng sớm ổn định lại cuộc sống. Cũng tại Thổ Nhĩ Kỳ thì truyền thông địa phương mới đây đưa tin Thổ Nhĩ Kỳ vừa khai quật được nhiều cổ vật 2.500 tuổi tại một trong những ngôi đền La Mã ở tỉnh Muğla, phía tây của nước này. Abuzer Kizil hiện là giảng viên tại khoa khảo cổ học của Đại học Muğla Siki Kocaman. Xác nhận đã phát hiện 2 bức tượng bằng đá cẩm thạch 2.500 tuổi và một bản khắc có niên đại từ thời Hy Lạp. Trong một cuộc khai quật tại đền thờ thần Zeus Lepsinos được xây dựng vào thế kỷ thứ 2 trước công nguyên, nằm ở thành phố cổ Erumos thuộc tỉnh Muğla phía tây Thổ Nhĩ Kỳ. Đây được xem là 2 mắt xích rất quan trọng của tác phẩm điêu khắc cổ còn thiếu ở vùng Caria. Theo ông Kizil, 2 tác phẩm điêu khắc này còn được gọi là Kouros, một thuật ngữ hiện đại được đặt cho các tác phẩm điêu khắc Hy Lạp cổ đại còn tồn tại. Một trong 2 Kouros mới được khai quật là đang khỏa thân, trong khi bức tượng người còn lại mặc áo giáp và váy ngắn. Bộ giáp được làm bằng da và điều đáng chú ý là cả 2 bức tượng đều có một con sư tử trên tay. Về mặt hình tượng học, con sư tử có ý nghĩa to lớn. Cho đến nay chúng tôi vẫn chưa tìm thấy bản sao chính xác của một trong 2 bức tượng. Bên cạnh đó, ông Kizil cũng cho biết việc phát hiện bản khắc từ thời Hy Lạp sẽ giúp các nhà khảo cổ tìm thấy được nhiều hiểu biết quan trọng về lịch sử của người Carian và hiện họ vẫn đang nỗ lực giải mã nó. Tận dụng nhiệt độ cao kỷ lục cùng ánh mặt trời lúc nửa đêm, người dân Phần Lan đã tận hưởng khoảng thời gian vui vẻ khi bơi lội ở những bể bơi công cộng tại trung tâm thành phố Helsinki vào thứ Tư, ngày 14 tháng 7 vừa qua. Theo dự báo thời tiết quốc gia Phần Lan, đêm thứ Tư đến thứ Năm ngày 15 tháng 7 là đêm nóng nhất được ghi nhận tại đất nước này. Tại các trạm quan sát Lappeenranta và Porvoo ở miền Nam Phần Lan, nhiệt độ được đo vào ban đêm lên đến 24,2 độ C, cao hơn mức nhiệt độ kỷ lục 24,1 độ C vào năm 2003. Viện Khí tượng Phần Lan cho biết quốc gia này đang trải qua một đợt nắng nóng trong năm và tháng 6 vừa qua là thời điểm ấm nhất mà Phần Lan từng ghi nhận từ trước đến nay. Một thông tin về động vật, thưa quý vị, theo Reuters thì vườn thú Chester ở miền Bắc Vương quốc Anh đã chào đón một cá thể con của loài đười ươi Sumatra, một trong những loài vượn có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất thế giới. Một video được đăng cho thấy những hình ảnh đầu tiên của bé đười ươi mới chào đời với những khoảnh khắc gắn bó với mẹ cùng niềm thích thú khám phá môi trường sống mới. Theo các chuyên gia chăm sóc động vật tại vườn thú, hiện họ vẫn chưa thể xác định giới tính của sinh vật mới nhỏ bé này. Và kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin thế giới hôm nay xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.